Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trong chương 268 Black Clover, câu chuyện về quá khứ 16 năm trước của Libe đã được tái hiện. Nó mang đến cho chúng ta một cái nhìn rõ hơn về Lysita, người phụ nữ đã bỏ Asta trước cửa nhà thờ. Bên cạnh đó thì câu chuyện về cuộc đời hẩm hiu như cơm thiêu của Kun cũng mang đến cho chúng ta nhiều cảm xúc. Có thể nói Libe là một nhân vật rất đáng thương. Có những người sinh ra đã ở vạch đích, nhưng có những người kém may mắn với xuất phát điểm là con số âm mấy trăm ngàn, đó là Libe. Và sau khi hồi ức của tiểu ác ma kết thúc, tưởng chừng câu chuyện sẽ thật dễ dàng khi ác ma này nhận ra Asta, sau đó hai tay hai chân dâng hiến sức mạnh cho cậu nhóc. Tuy nhiên đời không như là mơ. Trong chương 269 chúng ta đã được chiêm ngưỡng thứ đáng ra nó phải có từ rất lâu rồi, đó là một trận chiến thực thụ giữa hai người đàn ông. Chương này Tabata đã thể hiện tài năng vẽ combat hết sức thuyết phục, đồng thời lý do vì sao Asta nhận được cỏ 5 lá đã phần nào được hé lộ. Đó là gì? Hãy cùng nhau khám phá nhé anh em. Với khao khát tiêu diệt Lucifer và nỗi căm thù sâu đậm với tất cả ác ma, dù dính phải thông não chi thuật của Asta nhưng Libe đẹp trai chứ không ngu. Hắn quyết định bằng mọi giá chiếm được cơ thể tràn đầy sức sống kia, sau đó sẽ tận tay tiêu diệt hết ác ma trên thế giới này. Hai con người chung số phận, chung mục đích và có cách hành xử cũng y hệt nhau. Trước đây khi Asta tỉnh dậy ở Clover và biết rằng Yami đã bị bắt, cậu cũng khao khát trả thù và quyết định một thân một mình đến thẳng Space đòi lại cục cơ. Vậy mới nói, trận này Asta không đánh không được. Cả hai đều có mục đích chiến đấu riêng. Một đứa thì muốn có sức mạnh để cứu đoàn trưởng, sau đó tiện tay giết luôn Hắc Tam, rồi về Clover tiện chân đứng luôn vị trí ma pháp vương. Một đứa thì muốn trả thù cho mẹ nuôi, tiêu diệt Lucifer và toàn bộ ác ma trên thế giới. Thế nhưng hai đứa đâu có biết mẹ nuôi của đứa này lại là mẹ đẻ của đứa kia, và thế là chúng bắt đầu bém nhau. Trong khung ảnh này có một điểm khá thú vị, nó liên quan đến Ki. Đối với Yami, Ki dựa trên các cơ và hơi thở của đối thủ để dự đoán các chuyển động. Nhưng giờ đây Asta đã phát triển nó đến một đẳng cấp mới, đó là cậu có thể nhận thấy được cảm xúc của đối phương nữa. Thanh niên này mà biết sai Ki để đón nhận tình cảm của dàn harem thì xếp lịch 246 cũng mệt đấy anh em ạ. Dù cảm nhận được sự giận dữ và căm thù của Libe, nhưng đối với Asta đẹp trai cao to hay cười mỉm như Dante, cậu còn chẳng sợ. Ngán gì thằng lùn đen nhòm trước mặt. Giờ bất kể đối thủ có cảm xúc gì đi chăng nữa thì trận chiến ngày hôm nay không thể không diễn ra, và thế là họ đã đấm nhau rất nhiệt tình. Mở đầu trận chiến, Libe liên tục điều khiển sắt quỷ kiếm tấn công Asta. Thanh kiếm được truyền vào một lượng lớn hắc khí và được tăng kích thước lớn hơn cả cơ thể cậu nhóc. Lực đập của nó mạnh đến mức chỉ cần Asta sơ hở một chút thôi thì nải chuối xanh sẽ tưng bừng vẫy gọi. Thế nhưng với ma pháp nhân vật chính, Asta bình tĩnh né tránh và thực hiện cú đấm nghiêm túc vào mặt Libe. Đó là cú đấm của những tháng ngày gian khổ ăn khoai tây tập gym. Cú đấm của một con người chỉ còn một cánh tay, đi thẳng vào mặt ác ma đang hừng hực khí thế chiến đấu. Nó mạnh đến mức Libe ngã nhào xuống đất không nói nên lời. Đây chỉ là đòn tấn công bằng tay trái của Asta thôi. Nếu nó được thực hiện bằng tay phải thì có lẽ phần còn lại của cuộc đời Kun phải ăn cháo thay cơm mất thôi. Khá thú vị khi nhận ra Asta đã tiến bộ rất nhiều. Trước time skip, não cơ vẫn phụ thuộc khá nhiều vào triệt quỷ kiếm và hắc hình để tấn công đối thủ. Nhưng giờ đây cậu đã nhạy bén hơn nhiều trong phản xạ và cực kỳ lươn lẹo khi tung đòn tấn công dù chỉ là tay không. Cùng lúc đó thì ở bên ngoài, Nas vẫn ung dung thư thái theo dõi trận chiến. Anh nhanh trí đưa ra nhận xét mà ai cũng biết, đó là bản chất triệt ma pháp là xóa bỏ ma pháp, mà Asta thì lấy đầu ra ma pháp để xóa. Thế nên đối với Nas, trận này Asta có cửa thắng. Tuy nhiên Châu đánh lâu cũng chết. Libe huy động toàn bộ truyệt kỷ kiếm từ có 5 lá. Sự nỗ lực của Asta chỉ giúp cậu giữ lại thanh katana của Yami. Một tay một kiếm là chưa đủ để giành thế chủ động. Đối với Libe, đừng quên hắn có thể thua nhưng đường kiếm thì Asta không bao giờ đủ tuổi. Dù cơ thể có mạnh mẽ và dẻo dai đến mấy nhưng não cơ không thể dịch chuyển tức thời, không thể phá hủy sắt thép. Túm cái váy lại là trong mắt Libe, với khả năng hiện giờ Asta không thể nào đánh bại được những ác ma cao cấp như Lucifer. Và thời khắc sinh tử ấy, điều chúng ta chờ đợi cuối cùng cũng đến. Hồi ức tập 2 của Libe bắt đầu. Đó là khoảng thời gian hắn trôi nổi bên trong cỏ 5 lá không biết đến khái niệm thời gian. Trước đây chúng ta thường tự hỏi thực sự thì nguồn gốc của sách phép từ đâu mà ra, ai là người đã tạo ra nó và bên trong tồn tại những gì. Trong chương này, Tabata đã cho chúng ta thấy thế giới bên trong sách phép chỉ là một khoảng không gian vô tận và trống rỗng. Trong 16 năm không ăn không uống thực sự bất ngờ khi Libe còn sống. Thậm chí hắn không ngừng nuôi nấng hận thù và nguyên rủa ác ma. Từ lúc nào từ một tiểu ác ma dễ thương của Lysita, Libe trở thành nạn nhân của thù hận và hắn ta thức tỉnh được sức mạnh triệt ma pháp. Đây là vấn đề tớ đã thắc mắc trong video phân tích chương 268. Tại sao Libe chỉ nhận được sức mạnh này khi ở trong sách phép chứ không phải là ở bên ngoài?
Quay trở lại một chút, trong chương 177 có nói rằng để ma thuật tự bộc phát cần 3 yếu tố. Quan trọng nhất là được sinh ra với khả năng sử dụng ma pháp. Yếu tố thứ hai là một người có thể có ma pháp nhờ sự kiên định, chuyên tâm học hành và nỗ lực không ngừng nghỉ. Cuối cùng, yếu tố thứ ba hiếm xảy ra nhất, đó là ma lực được ban cho những ai có ý chí mạnh mẽ giữa lúc nguy hiểm hoặc khủng hoảng. Với Liber, hắn tuyệt vọng khi người thân duy nhất bị giết ngay trước mặt, lâm vào tình trạng khủng hoảng tâm lý với hận thù và nguyên rủa. Đó cũng chính là lý do vì sao ác ma này thức tỉnh triệt ma pháp, và đương nhiên là Vanessa cùng Ray cũng trong trường hợp tương tự. Tuy nhiên, tôi cũng muốn gửi đến anh em một giả thiết nữa nghe cho vui. Đó là trong chương 268, chúng ta đã thấy Lysita phong ấn Liber là để bảo vệ an toàn cho cậu khỏi sự truy lùng của Lucifer. Trước khi phong ấn xảy ra, mẹ tin đồn của Asta còn nói rằng một ngày nào đó Liber sẽ quay trở lại và mạnh mẽ hơn trước. Tại sao cô ấy lại tự tin với một ác ma không có chút ma pháp nào như thế? Khả năng của Lysita là hấp thụ mana vào sự sống, nó cũng có nét tương đồng nhất định với triệt ma pháp. Vì thế rất có thể trong giây phút cuối cùng của cuộc đời, Lysita đã truyền toàn bộ ma pháp của mình cho Liber. Vốn dĩ có thể cậu bé miễn nhiễm với năng lực của Lysita nên việc tiếp nhận sức mạnh là điều có thể hiểu. Quay trở lại chương 269, sau khi vấn đề sức mạnh được giải quyết, Liber nhận ra hắn không thể thoát khỏi cuốn sách phép. Để rồi vào một ngày đẹp trời, cuốn sách chọn Asta làm chủ nhân. Nhìn thấy Asta như mèo thấy mỡ. Từ ngày hôm đó, Liber khao khát chiếm được thần sắc 90% cơ bắp kia, để sau đó biến giấc mơ trả thù trở thành sự thật. Vậy câu hỏi là vì sao Asta lại được có 5 lá lựa chọn? Như chúng ta đều biết, sách phép là thứ ràng buộc với mọi pháp sư khi họ đủ 15 tuổi. Trong buổi lễ phát sách phép, có những người nhận được cuốn sách nhỏ như bàn tay, có những người lại chỉ vỏn vẹn vài trang giấy như Julius, có nghĩa là sách sẽ tự động tìm chủ nhân phù hợp với nó. Nếu liên hệ điều đó với Asta, chúng ta sẽ hiểu được tại sao cậu lại nhận được cỏ 5 lá, bởi vì bên trong cuốn sách đang chứa một ác ma triệt ma pháp, thứ sức mạnh chỉ phù hợp với những ai không có ma pháp, và rõ ràng ở thời điểm đó, Asta là người phù hợp nhất để lựa chọn. Có một câu hỏi khá thú vị mà hẳn nhiều anh em sẽ tự hỏi, đó là Liber được Nurse nhận định là rất mạnh, nhưng tại sao trong trận chiến này, hắn ta đang tỏ ra khá đơn giản khi chỉ điều khiển những thanh chuyên kỷ kiếm và tấn công Asta. Còn nhớ trước đó trong trận chiến với Dante, Liber có thể giải phóng những luồng hắc khí đuổi theo được đối thủ, hay tạo ra lá chắn để vô hiệu hóa các đòn tấn công ma pháp. Tuy nhiên nếu để ý, anh em sẽ thấy sự khác biệt, đó là trạng thái ở biên giới khác hoàn toàn với hình dạng lúc này của Liber. Và có một điểm chúng ta cần lưu ý, đó là ác ma này chưa từng trải qua bất kỳ khóa huấn luyện nào. Có nghĩa là cho đến thời điểm này hắn ta chỉ đang chiến đấu theo bản năng, và rõ ràng là bản năng của thanh niên này không được nhanh trí cho lắm. Trở về với hiện tại, câu chuyện chủ tịch giả vờ giúp đỡ cậu bé cơ bắp đang dần đi đến hồi kết, khi cậu bé không chỉ đơn thuần có cơ bắp mà cơ não cũng ở một đẳng cấp thượng thừa, lấy lại tinh thần và sử dụng đến con át chủ bài triệu hồi sư phụ trong tư tưởng. Trong đoạn nhạc quen thuộc, Asta đã tìm ra cách để đánh bại Liber. Một mặt cậu dùng ki cảm nhận chuyển động của Triệt Quỷ Kiếm, một mặt tái hiện lại kỹ thuật của những kiếm sư ma pháp cậu từng đối đầu để tiếp cận và dần lấy được lợi thế trước đối thủ, lần lượt từ Kiato, Yami, Lix, Fangel, kể cả là Max cũng được triệu hồi. Rất thú vị khi họ đều là những người xuất hiện trước đợt tập huấn 6 tháng ở Hearth. Trải qua các trận chiến, Asta đã học hỏi từ tiền bối và dần hoàn thiện kỹ năng chiến đấu. Điều này không quá bất ngờ với một thanh niên từng lãnh hội ki chỉ trong vài phút, phải không nào? Nỗ lực không ngừng nghỉ của Asta trong quá khứ đang phát huy tác dụng. Đứng trước cảnh phải cạp đất thay cơm, Liber không thể tin vào hiện thực. Khao khát trả thù của hắn là rất lớn, vì thế nó không thể thất bại như vậy được. Ngay lúc đó, một thanh kiếm được đâm tới và lời nói ta sẽ giành chiến thắng vang vọng trong không trung. Chương 269 chính thức kết thúc ở đây. Việc bắt đầu trận chiến với chỉ một cánh tay nên chiến thắng là điều không tưởng với Asta, nhưng cậu đã dần chứng tỏ khả năng của bản thân mình. Đó không phải là sự may mắn hoặc được búp quá lố của Tabata, mọi thứ đều là thành quả từ sự nỗ lực không biết mệt mỏi của thanh niên cơ bắp. Đó là một bài học đáng giá trong cuộc sống cho chúng ta, phải không nào? Tuy nhiên trận chiến có thể chưa kết thúc như vậy, bởi Liber vẫn còn ẩn chứa rất nhiều sức mạnh. Với quyết tâm trả thù mãnh liệt, chắc chắn hắn sẽ không để Asta chiến thắng dễ dàng. Chương sau tôi nghĩ rằng Kun sẽ tung ra toàn bộ thực lực và đẩy Asta một lần nữa phải vượt qua giới hạn để chiến thắng nghịch cảnh. Khi bạo lực thất bại thì đạo lý sẽ lên ngôi. Rất có thể Asta sẽ dùng đến thông não chi thuật lần 2 để hoàn toàn khuất phục được Liber. Và video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.